Chào mừng tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học Thành Nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em đã và đang quan tâm, theo dõi, ủng hộ kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học tiếp bài 1 trong sách toán lớp 11, kết nối tri thức với cuộc sống. Ta học qua phần 3, giá trị lượng giác của gốc lượng giác. Giá trị lượng giác có nghĩa là gì các em? Là mình tính sin cos cotan tan của nó. Câu A là đường tròn lượng giác. Nhận biết khái niệm đường tròn lượng giác. Trong mặt phẳng OXY vẽ đường tròn tâm O. Bán kính là bằng 1. Bán kính là bằng 1 nha, 1 đó nè. Phía này trừ dương là 1. Phía này nằm dưới là âm. Phía này nằm sau số 0 là âm. Chọn điểm gốc của đường tròn là giao điểm A10. Điểm gốc nằm đây. Của đường tròn với trục OX. Ta quy ước chiều dương của đường tròn là chiều ngược chiều quay kim đồng hồ. Như vậy chiều dương là lên đây, và chiều âm là quay xuống đây. Xác định điểm M trên đường tròn sao cho số đo OA OM là bằng 5 pi chia 4. 5 pi chia 4 là chỗ nào? Từ đây đến đây nè là pi nè. Đây là pi, nửa vòng tròn là 1 pi nè, từ qua đây là nữa, từ đây cho đến đây là 2 pi. Từ đây từ A cho đến A phẩy là 1 pi. Pi trên 4 thì mình chia cái này ra làm 4 phần. Đó. Này pi chia 4 là nằm đây nè. 1 pi chia 4, 2 pi chia 4, 3 pi chia 4, 4 pi chia 4, 5 pi chia 4 nằm đây. Như vậy OM mình nằm đây. Đó. Câu B, xác điểm N trên đường tròn sao cho số đo OA ON là trừ 7 pi chia 4. Trừ 7 pi chia 4 nằm chỗ nào các em? Đây là trừ 1 pi chia 4 nè. Đi xuống đây là trừ nè. Trừ 2 pi chia 4, trừ 3 pi chia 4, trừ 4 pi chia 4, trừ 5 pi chia 4, trừ 6 pi chia 4, trừ 7 pi chia 4 là nằm chỗ này nghe các em. N mình nằm đây. Rồi. Đường tròn lượng giác là đường tròn có tâm tại góc tọa độ. Tâm tại góc tọa độ đây. Bán kính bằng 1. Và lấy điểm A10 nè, x bằng 1, y bằng 0 nè, là điểm gốc của đường tròn. Nếu khi quy lên thì là góc dương, mà nếu quy quay xuống so với cô A này là góc âm. Điểm trên đường tròn lượng giác biểu diễn góc lượng giác số đo alpha là điểm M trên đường tròn lượng giác sao cho số đo OA OM là bằng alpha. Bây giờ ta qua ví dụ 5 nè. Cái phần này á, mình học mình làm bài tập nhiều mình mới hiểu ra cái. Xác định các điểm M và N trên đường tròn lượng giác lần lượt biểu diễn các góc lượng giác có số đo là 13 pi trên 4 và trừ 150 độ. 13 pi trên 4. 13 pi trên 4 là bằng mấy đây? Mình quy về 2 pi. Đúng không? 13 pi trên 4
13 pi chia 4 nè là bằng 12 pi chia 4 cộng pi chia 4 là bằng 3 pi cộng pi trên 4. Như vậy mình thấy nè, 1 pi nè, từ cô A này là 1 pi đúng không, rồi 2 pi, rồi 3 pi, rồi cộng thêm pi chia 4 nữa. Như vậy điểm n m mình xác định là nằm chỗ đây. Rồi trừ 150 độ là bằng trừ 90 với trừ 60. Trừ 90 với trừ 60 nha, như này đây nè. Từ đây là trừ 90 này, ở đây trừ 60. Như vậy cái cung ra đây là ON. Rồi luyện tập 4. Xác định các điểm M và N trên đường tròn lượng giác lần lượt biểu diễn các góc lượng giác số đo trừ 100, trừ 15 pi trên 4 và 420 độ. Trừ 15 pi trên 4 sẽ bằng trừ 16 pi trên 4 cộng cho pi chia 4. Có thể có nhiều cách làm này em. Trừ 4 pi những sao mình xác định được cái điểm cuối của nó là được. Trừ 4 pi nè, từ đây qua đây nè, trừ 2 pi, chạy tiếp xuống nữa, trừ 2 pi, nhưng mà rồi ngược là cộng pi chia 4, cộng pi chia 4 thì lại ngược lại đây. Như vậy điểm M là mình nằm chỗ này, mình chỉ cần biết được cái tia cuối của nó là được. Đó, từ đây là pi chia 4 này. Nó cũng giống như góc pi chia 4 thôi. Đó, mặc dầu cái góc của nó là trừ 15 pi chia 4 nhưng mà nó lại tương đương với góc pi chia 4. Vậy góc trường tròn lượng giác nó có cái hay không? Rồi góc 420 độ thì sẽ bằng mấy? Là bằng 360 độ cộng cho 60 độ. 360 độ là đâu? Là từ đây nè, từ đây nè, hồi nãy là chạy ngược này, chạy qua đây để cộng cho 60 độ. Như vậy điểm nào mình nằm đây? Dạ. Từ đây nè chạy qua đây là 360 độ này cộng thêm 60 độ nữa nè. Như vậy điểm nào mình nằm đây? Cái này là mình làm để vài bữa mình tính được cái giá trị lượng giác các em, chứ còn bây giờ qua tính giá trị lượng giác của góc lượng giác. Hoạt động 5 nhắc lại khái niệm các giá trị lượng giác sin alpha, cos alpha, tan alpha, cotan alpha với góc alpha là lớn hơn bằng 0, nhỏ hơn bằng 180 độ đã học ở lớp 10. Như vậy lớp 10 mình học rồi là cos alpha sẽ bằng x0, sin alpha sẽ bằng y0, tan là bằng sin chia cos là bằng y0 chia x0, và cotan sẽ bằng x0 chia y0. Thì ta có thể mở rộng khái niệm giá trị lượng giác của góc lượng giác số đo tùy ý như sau. Giả sử MXY là điểm trên đường tròn lượng giác biểu diễn góc lượng giác có số đo alpha. Như vậy ta có nè, hoành độ x được gọi là cosin của alpha. Như vậy cái đoạn này người ta gọi là cosin luôn.
và có ký hiệu là cos alpha sẽ bằng x này. Nhớ nghe, cái đoạn x này là cos alpha nè, và cái đoạn sin này, cái đoạn y này là đoạn sin này là bằng y. Mình học hồi dưới lớp 9 rồi, tan là mình lấy đối chia kề. Tan đi học Tan đi học cứ khóc hoài á, Sin đi học cứ khóc hoài thôi đừng khóc. Có kẹo đây á, tan lấy đối chia kề, đối là bằng sin chia cos. Tan lấy đối chia kề này bằng sin chia cos này. Cô tan bằng kề chia đối là bằng cos chia sin. Thì người ta mới gọi là các giá trị cosin, sin, tan, cotan được gọi là các giá trị lượng giác của alpha. Đó, mục tiêu của mình là phải tính cho được các cái giá trị đó. Chú ý, ta còn gọi trục tung là trục sin, trục khoanh là trục cosin. Như vậy cái trục khoanh đây là trục cosin nè, trục tung nó gọi là trục sin. Từ định nghĩa ta suy ra sin cosin xác định với mọi giá trị của alpha, và ta có sin alpha thì lớn hơn bằng trừ 1 và nhỏ bằng 1. Tại sao như vậy? Bởi vì đây sin nó chỉ đi từ trong cái khoảng này thôi. Trong cái khoảng này thì nó lớn bằng trừ 1 và nhỏ bằng 1. Cosin nó cũng đi từ trong cái khoảng này, nó cũng lớn hơn bằng trừ 1 và nhỏ bằng 1. Này. Và sin alpha cộng k2pi cũng bằng sin alpha. Bởi vì khi mình cộng k2pi thì cái góc nó sẽ lặp lại, nó lặp lại. Vì cái góc đây mình cộng cái k2pi thì sẽ lặp lại lại đây. Cộng cho 2pi để nó trở lại đây. Là tia cuối nó vẫn là tia OM. Cho nên cái này mình nhớ nha. Sin alpha cộng k2pi bằng sin alpha nè, cos alpha cộng k2pi bằng cos alpha nè. Tan alpha thì xác định khi alpha phải khác pi chia 2. Vì sao? Vì khi đó nè, tan bằng sin chia cos, mà khi pi bằng pi trên 2 thì cos nó sẽ bằng 0, thì chia nó sẽ không xác định. Thì mấy cái này qua bài tập là mình sẽ nhắc lại nha. Cô tan xác định khi alpha khác kpi. Qua phần tiếp theo. Dấu của các giá trị lượng giác của một góc lượng giác phụ thuộc vào vị trí điểm biểu diễn M trên đường tròn lượng giác. Như vậy nói nôm na là nếu M mà nằm ở phần tư thứ nhất này thì mình chiếu xuống đây là cos nó nằm phía này, nó dương. Mình chiếu lên trục sin này thì nó nằm phía này, nó cũng dương. Cho nên phần tư thứ nhất này là cos là dương, sin dương. Tan là bằng sin chia cos thì dương chia dương cũng bằng dương, cô tan bằng cos chia sin thì cũng ra dương. Qua phần tư thứ hai, nếu mà M nằm đây thì mình chiếu lên đây là trục sin là nó nằm phần dương, nhưng mà mình chiếu ra đây thành cos, ở đây là nó là âm. Chưa? Sin thì dương mà cos âm nè, sin thì dương thấy không, mà cos âm nè. Tan là bằng sin chia cos thì dương chia âm ra âm. Cô tan bằng cos chia sin thì âm chia dương ra âm luôn. Qua phần tư thứ ba thì đây thì mình chiếu lên đây thì cos nó nằm phía sau này, nó cũng là bao nhiêu âm. Mình chiếu lên trục sin này nó cũng âm, như vậy thấy âm nè. Đây âm chia âm ra dương, âm chia âm ra dương. Qua phần đây mình chiếu trên đây thì cos nó dương, nhưng mà sin thì nằm dưới đây là âm. Cos dương nè, sin âm, âm chia dương ra âm, dương chia âm ra âm. Đó. Nhưng mà cái này mình nhớ để mình làm khi người ta cho điều kiện á, mình phải nhớ. Cũng rất là dễ các em. Ví dụ phần tư thứ nhất nè, làm chiếu đây
sin dương cos dương, cos dương sin dương. Chiếu qua đây, sin thì dương mà cos thì âm. Phần tư thứ ba thì sin âm cos âm. Phần tư thứ tư thì cos thì dương mà sin thì âm. Ví dụ 6. Cho góc lượng giác có số đo bằng trừ pi chia 3. Trừ pi chia 3 đâu? Từ đây cho đến đây là trừ pi. Mình chia làm 3 ra. Đó, 1, 2, 3 nè. Là trừ pi chia 3 nằm đây. Xác định điểm M trên đường tròn lượng giác biểu diễn góc lượng giác đã cho. Đấy. Lấy cái khung tròn này mình chia làm 3, mình lấy đây là xong. Tính giá trị lượng giác của góc lượng giác đã cho. Thì đây mình chiếu lên đây nè, mình thấy đây từ đây là 1. Mình chiếu ra đây là 1/2. Hoặc là mình lấy cái máy tính mình bấm ra 1/2. Còn sin của nó thì sẽ là trừ căn 3 chia 2. Được chưa? Rồi. Tan thì mình lấy, mình dùng máy tính mình bấm ra các em. Tan là bằng đối sin chia cos, mình lấy sin chia cos này ra trừ căn 3. Của tan thì bằng cos chia sin. Đó. Luyện tập 5. Cho góc lượng giác có số đo bằng 5 pi chia 6. Xác định điểm M trên đường tròn lượng giác biểu diễn góc lượng giác là do 5 pi chia 6 ở đâu? Pi chia 6 nè. Từ đây đến đây là pi. Mình chia làm 6 phần ra. 1 nè, 2, 3 nè. Như vậy pi chia 6, 5 pi chia 6 là nằm chỗ này nè. Đó. 5 pi chia 6 đây. Rồi, mình tính thôi. Mình tính đây, thầy tính nhẩm cũng ra luôn á. Sin của 5 pi chia 6 nè. Mình chia trước vô đây, mình thấy nó 1/2 không? Đó, bấm máy tính ra cũng 1/2 là bằng 1/2. Cos của 5 pi chia 6 là mình chiếu xuống đây. Đây chính là trừ căn 3 chia 3. Rồi. Như vậy tan của 5 pi chia 6 tan bằng sin chia cos bằng 1/2 chia cho căn 3 chia 2. 1/2 nè. Chia cho căn 3 chia 2 nè. Thì nó sẽ bằng trừ căn 3 chia 3. Rồi chia số 2, số 2 mất, còn cái này là rồi. Cô tan 5 pi chia 6 thì nó bằng ngược lại là bằng cos chia sin thì nó bằng trừ căn 3. Đó. Bây giờ qua cái bảng giá trị góc lượng giác đặc biệt này nè, thầy nói luôn nè. Mình thấy sin 0, mình chiếu vào đây thì sin 0. Nếu mình bấm máy tính thì nó cũng ra vậy, mà nếu mình làm để mình biết tại sao nó vậy chứ. Rồi tới pi chia 6 là chỗ đây, mình chiếu vô là 1/2 nè. Rồi tới 90 độ là mình chiếu vô là pi chia 2 là 90 độ, chiếu vô nó ra số 1. Đúng không? Thì đây chính là căn 0 chia 2, căn 1 chia 2, căn 2 chia 2, căn 3 chia 2, đây căn 4 chia 2. Đó. Tới trục cos. Cos thì nó đi ngược lại. Không thì mình chiếu vô đây thì cos nó sẽ bằng 1. Cos bằng 1 không? Khi bằng pi chia 2 thì mình chiếu xuống thì cos nó sẽ bằng 0. Đây. Như vậy mình viết ngược lại nè, đây là 0 1/2 căn 2 đến 2 căn 3 chia 2 1, thì bên này mình viết 0 1/2 căn 2 chia 2 căn 3 chia 2 1. Đó. Rồi tan thì gì?
tan thì bằng sin chia cos này, 0 chia 1 là 0 nè. Rồi lấy cái này chia này ra là 1 trên căn 3, tức là căn 3 chia 3 nè. Hai cái số này giống nhau chia nhau bằng 1 nè. Hai cái số này chia nhau là căn 3 nè. Chỗ này 1 chia cho 0 là không xác định nè. Cô tan thì ngược lại. Cos chia sin 1 chia 0 là không xác định. Đó, cái này thì đây là mình có máy tính mình bấm là nó ra mấy cái tan với cô tan thôi. Như vậy bài số 6 này thì sử dụng máy tính mình bấm thôi các em. Khi mình bấm á, thì mình phải chuyển cái này về radian rồi mình bấm, chuyển chế độ trong trong máy tính này ra radian mình bấm nè. Bấm gì? Shift mode nè. Nếu mà tính radian thì mình tính bấm số 4, Shift mode 4. Rồi mình bấm code của 3 pi chia 7. Code nè. 3 Shift pi chia 7 là nó bằng 0,2225. Đó. Rồi tan của trừ 37 độ. Mình bấm chuyển qua Shift code. Mình bấm qua số 3 nó ra độ. Mình bấm tan. Trừ 37 độ là mình bấm vô cái nút này. Rồi 25 phút mình bấm vô cái nút này, đóng ngoặc lại. Đó, ra trừ 0,76. Đổi cái này sang radian thì 180 độ tương ứng với pi, đúng không? Thì cái này mình sẽ nhân với pi chia 180. Lấy 179 nè, độ nè, 23 phút nè, 30 giây nè, rồi nhân với pi nè, shift pi nè, chia 180 nè. Như vậy sao nó không ra, nó lỗi nó khóa gì đây? Một 179 độ nè, 53 phút nè, 30 giây nè, bằng nè. Rồi mình nhân cho pi để chia cho 180. Như vậy nó sẽ ra là bằng 3,11 các em. Nghe chưa? Còn đổi 7,9 độ radian thì mình nhân cho đổi 7,9 radian đã độ thì mình nhân cho 180, mình chia cho pi 7/9 nhân 180 chia cho pi nó ra 44,556 độ, 44,6 độ. Cái này mình làm sao quen thôi các em, vô học rồi mình làm, mình lấy máy tính mình bấm quen thôi. Giờ đây cũng còn rất là khá nhiều đây. Có phần 4 này, quan hệ giữa các giá trị lượng giác. Các công thức lượng giác cơ bản. Nhận biết các công thức lượng giác cơ bản dựa vào định nghĩa của sin và cos. Hãy tính sin bình cộng cos bình. Sin bình cộng cos bình là bằng 1 các em. Tại sao như vậy?
Trục này trục cốt nè, trục này trục sin nè, dính m nè. Đây cốt đây, đây sin. Cốt bình cộng sin bình là bằng cái r này, đúng không? Bằng r bình phương. Mà r bán kính của đường tròn lượng giác là bằng 1, cho nên nó bằng 1 bình phương là bằng 1. Được chưa? 1 cộng tan bình bằng 1 cộng tan là bằng sin chia cốt. Sin tan bình là bằng sin bình nhân cốt bình. Quy đồng lên là cốt bình cộng sin bình chia cho cốt bình. Cốt bình cộng sin bình là bằng 1. Bằng 1 trên cốt bình. Đó. Vậy đây mình phải nhớ công thức nè. Sin bình cộng cốt bình là bằng r bình, mà r bằng 1 cho nên bằng 1. 1 cộng tan bình sẽ bằng 1 trên cốt bình, mới vừa làm 1 trên cốt bình là bằng 1 trên sin bình. Tan nhân cô tan là bằng 1. Vì sao? Bởi vì tan là bằng sin chia cốt. Rồi cô tan là bằng cốt nhân cho sin chia cho sin. Sin cốt chia sin cốt là bằng 1. Ví dụ chính. Tính các giá trị lượng giác của các alpha, biết sin alpha bằng 3/5. Thì mình thấy đây nè, mình sẽ có cốt bình sẽ bằng cái gì? Đây mình có sin bình rồi, như vậy mình có cốt sẽ bằng 1 trừ sin bình. Thì cốt alpha sẽ bằng cái gì? Sẽ bằng cộng trừ. Nhưng mà cái góc này là cái góc lớn hơn 90 độ mà nhỏ hơn 180 độ, là nó nằm ở phía này. Nằm phía này thì sin sẽ dương nè, nhưng mà cốt thì âm nè, cho nên người ta dùng số âm thôi. Đó, rồi mình thế số vô nữa thì sẽ bằng trừ 4/5. Rồi tiếp tục tan thì lấy sin chia cốt. Sin thì lấy đây, cốt thì mới vừa tính đây, thì nó sẽ ra cái này. Cô tan thì bằng cốt chia cho sin. Rồi câu này tính giá trị lượng giác của góc alpha. Alpha lớn hơn pi và nhỏ hơn 3 pi chia 2. Lớn hơn pi. Pi là từ đây này cho đến đây là pi nè. 1 pi chia 2, 2 pi chia 2, 3 pi chia 2 này. Như vậy alpha nó nằm trong khoảng này nè. Alpha nó nằm trong khoảng này thì sin âm nè, cốt âm nè. Rồi dưới này dưới sin âm cốt âm, là trục này là trục cốt, đây là trục sin. Sin âm cốt âm, cho nên mình sẽ có là cái gì? Sin bình sẽ bằng 1 trừ cốt bình. Sin sẽ bằng căn của 1 trừ cốt bình. Vì nó âm cho nên mình nói bằng trừ căn của 1 trừ cốt bình bằng cốt của mình là mấy? Trừ 2/5, trừ 2/3. Đó, mình lên cái tính bấm trừ căn của 1 trừ cho mấy đây
là bằng trừ căn 5 chia 3. Tan alpha thì bằng sin chia cos là bằng trừ căn 5 chia 3 chia cho cos là trừ 2/3 sẽ bằng căn 5 chia 2. Cô tan alpha sẽ ngược lại nè các em, là bằng 5 trên căn 2. 2 trên căn 5. Rồi, cái bài khá dài các em, cho nên chúng ta học tới đây, chúng ta kết thúc clip đó. Rồi chúng ta sẽ giải tiếp trong clip sau. Xin chào tạm biệt các em nha.